có bao giờ bạn nghe tới một ngày không hề tồn tại, không nằm trên lịch vạn niên, không được nhắc tới bởi bất kỳ nhà khoa học nào, không xuất hiện trong bất kỳ lễ nghi hay tín ngưỡng nào trên thế giới. Vậy mà, người Nhật gọi đó là ngày mùng 0 tháng 7 năm 2025. Một ngày chưa đến nhưng đã gieo rắc nỗi sợ vào tiềm thức hàng triệu người. Một ngày mà trong một giấc mơ kỳ lạ, một họa sĩ Nhật Bản đã vẽ lại cảnh tượng mặt đất nứt toạc, biển gào thét và một đồng hồ đếm ngược đang chỉ đúng vào ngày mùng 5 tháng 7 năm 2025. Khi ấy, không ai tin bà. Cho đến khi NASA đưa ra cảnh báo, tháng 7 năm 2025 sẽ là đỉnh điểm của cơn bão mặt trời mạnh nhất trong 25 năm trở lại đây. Tiên tri, khoa học và một thứ không ai dám nói tên. Sự thật bên trong mỗi con người đang rạn nứt. Nếu tất cả kết nối đều bị cắt, nếu vào ngày đó điện thoại không hoạt động, GPS ngừng chạy, Internet biến mất, bạn sẽ làm gì? Chạy đến một nơi xa, tìm gặp người thân lần cuối, hay chỉ ngồi đó trong bóng tối và tự hỏi, mình đã sẵn sàng chưa? Trong video hôm nay, tôi sẽ không gieo rắc sợ hãi. Tôi chỉ kể bạn nghe 3 điều. Một lời tiên tri từng bị cho là hoang tưởng, một hiện tượng thiên văn đang đến rất gần, và một bài kiểm tra không phải dành cho thế giới mà dành cho chính bạn. Trước khi nói về khoa học hay thiên tai, tôi muốn kể bạn nghe một giấc mơ. Một giấc mơ có thể chính bạn cũng từng mơ thấy. Có một nghịch lý đang xảy ra âm thầm giữa thời đại công nghệ. Chúng ta biết cách gửi dữ liệu từ trái đất lên sao Hỏa, nhưng lại không có cách nào bảo vệ chính mình nếu mặt trời nổi giận. Vào tháng 7 năm 2025, theo các nhà quan sát thiên văn học quốc tế, mặt trời sẽ đạt đến đỉnh điểm của một chu kỳ năng lượng lớn nhất trong vòng 25 năm trở lại. Một chu kỳ mà giới khoa học gọi là chu kỳ mặt trời số 25. Nhưng thứ mà ít ai nhắc tới lại là điều mà lịch sử từng chứng kiến và rồi quên lãng. Một buổi sáng năm 1859, tại một thị trấn nhỏ ở Canada, một kỹ sư tên là Edward Carrington đang ghi chép những vạch sóng trên đĩa mặt trời thì anh giật mình. Kim la bàn rung loạn. Dây điện tín bốc cháy ngay trong tay người vận hành. Bầu trời bừng sáng cực quang ngay cả ở vùng nhiệt đới. Và hàng loạt thiết bị đơn sơ thời đó, vốn chưa biết đến điện thoại hay Internet, đã dừng hoạt động hoàn toàn. Người ta gọi đó là sự kiện Carrington. Một cơn bão mặt trời lớn đến mức nó khiến cả trái đất như rúng động trong một tiếng thở dài lặng lẽ của vũ trụ. Nhưng đó là năm 1859. Còn bây giờ, hãy tưởng tượng điều tương tự xảy ra trong thế giới của năm 2025. Một thế giới mà bạn không thể sống thiếu mạng Wi-Fi. Một thế giới mà chỉ cần mất sóng 4G vài phút, người ta đã hoảng loạn gọi tổng đài. Một thế giới mà mọi thứ từ ngân hàng, xe hơi, bệnh viện, máy bay, đến nhà máy điện đều gắn chặt với tín hiệu từ vệ tinh bay quanh trái đất. Vậy điều gì sẽ thực sự xảy ra nếu mặt trời hôm đó chỉ cần thở mạnh một hơi? Trong 12 giờ đầu tiên, vệ tinh viễn thông sẽ nhiễu loạn. GPS dẫn đường sẽ sai lệch vài trăm mét. Tàu bay đang trên hành trình quốc tế không còn tọa độ ổn định, buộc phải hạ cánh khẩn cấp. Sau 24 giờ, hệ thống điện ở nhiều thành phố bắt đầu gặp sự cố. Mạng lưới truyền tải điện áp cao, vốn rất nhạy cảm với dòng điện tử, bị quá tải. Tới mốc 48 giờ, Internet quốc tế gián đoạn từng cụm. Những người đang livestream, đang học online, đang đặt hàng qua app, bị đẩy ra khỏi màn hình như một cái tát vô hình của vũ trụ. Và nếu kéo dài tới 72 giờ, bạn sẽ thấy một thứ rất quen, bỗng trở thành nỗi kinh hoàng. Tiếng còi xe kẹt giữa ngã tư mà đèn đỏ không còn hoạt động. Tiếng người gọi nhau giữa đêm trong một chung cư bị mất điện, không còn thang máy, không có nước. Tiếng trẻ nhỏ khóc giữa bóng tối khi không thể mở YouTube hay gọi cha mẹ đang đi làm xa. Bạn sẽ thấy những người từng ngồi im lặng với điện thoại trên tay, giờ đây đi quanh như người mất trí, tìm tín hiệu, như thể đang tìm ý nghĩa của chính cuộc đời mình. Tất cả chỉ vì một điều: mặt trời bùng nổ đúng hướng, đúng lúc và đúng chu kỳ. Điều mà NASA và Cục Quản lý Khí quyển Mỹ đã xác nhận, tháng 7 năm 2025, xác suất cao nhất. Nhưng điều đáng nói không nằm ở sự cố kỹ thuật. Không phải chuyện máy móc tắt, mà là người không biết bật lại chính mình. Có một chi tiết mà rất ít người để ý. Dưới tác động của báo điện tử, không chỉ vệ tinh bị nhiễu,
mà cả tâm trí con người cũng rối loạn. Nhiều nhà nghiên cứu ở Thụy Sĩ, Nga và Nhật Bản đã chỉ ra, trong những ngày hoạt động mạnh của mặt trời, tỷ lệ tai nạn, mất ngủ, trầm cảm và xung đột gia tăng đột biến. Tim đập nhanh, cảm xúc thất thường, suy nghĩ tiêu cực dâng lên như nước thủy triều mà không ai biết tại sao. Ở Bình Phước, một bác sĩ từng kể, có những ca cấp cứu vì bệnh tim, không tìm thấy nguyên nhân rõ ràng, và họ trùng hợp rơi vào đúng những ngày báo điện từ cao đỉnh. Ở Hà Nội, một người bạn tôi, vốn sống rất lành mạnh, đã không thể ngủ suốt 3 đêm liên tiếp trong tháng 5 năm ngoái. Anh ấy nói như có gì đó quay cuồng trong đầu, dù ngoài trời thì im lặng. Và đó chính là lời cảnh báo không ai nói ra. Trường điện sinh học của con người, thứ mà cổ nhân gọi là khí, là hào quang, sẽ là nơi hứng chọn làn sóng vô hình từ vũ trụ. Câu hỏi đặt ra là, nếu mọi thiết bị tắt hết, bạn có còn biết cách vận hành chính mình không? Nếu không còn âm thanh từ ngoài kia, bạn có còn nghe được tiếng nói bên trong? Nếu không còn bản đồ trên điện thoại, bạn có tìm được hướng đi trong chính cuộc đời này? Nếu đến đây mà bạn thấy tim mình đập mạnh hơn, có thể bạn đang kết nối rồi đấy. Báo mặt trời có thể là một sự kiện vật lý, nhưng nó cũng có thể là tấm gương, phản chiếu lại độ lệch của nhân loại khỏi nhịp thật. Nó không đến để hủy diệt. Nó đến để hỏi bạn một câu rất đơn giản, nhưng cũng rất nghiệt ngã. Nếu ngày mai, mọi thứ đều tắt, bạn có gì còn sáng trong mình? Và đó mới là nơi ta bắt đầu hiểu tại sao lời tiên tri từ năm 1999 lại nhắc đến đúng cái ngày không có trong lịch sử, mùng 0 tháng 7. Một ngày không tồn tại, nhưng có thể là ngày mọi sự thật bị soi rọi. Từ câu hỏi về mặt trời, ta sẽ bước sang một vùng sâu thẳm hơn, nơi mà những cơn bão thật sự không nằm ngoài kia, mà đang lặng lẽ xoáy vào từng ngóc ngách trong tâm trí con người. Có một điều kỳ lạ về cơ thể con người mà ít ai để ý. Dù bạn có đứng im không làm gì cả, bạn vẫn phát ra sóng. Sóng từ trái tim, sóng từ não bộ, sóng từ từng tế bào đang âm thầm sống. Người ta gọi nó bằng những cái tên khác nhau. Trong khoa học hiện đại, đó là trường điện sinh học. Trong Phật giáo, đó là khí. Trong mật tông Tây Tạng, đó là hào quang. Và với một số người, đó đơn giản chỉ là năng lượng của linh hồn. Bạn không nhìn thấy nó, nhưng nó có thật. Bạn không sờ vào được, nhưng nó quyết định cách bạn cảm, nghĩ và sống. Ở Đại học Stanford, một nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra, trái tim con người không chỉ bơm máu, nó còn tạo ra một trường điện mạnh gấp 60 lần não bộ. Mỗi khi bạn giận dữ, lo sợ hay biết ơn, trường này đổi tần số. Nó mở rộng ra hoặc co lại. Nó ảnh hưởng đến chính bạn và cả những người xung quanh. Và khi một cơn bão mặt trời quét qua hành tinh, thứ đầu tiên mà nó chạm đến không phải là điện thoại, mà là cái trường vô hình bao quanh thân thể bạn. Và đây là lý do tại sao rất nhiều người, khi bão mặt trời đến gần, bỗng dưng không thể ngủ. Họ cảm thấy như có luồng điện ngầm chạy trong da thịt, như có gì đó đang gọi, nhưng họ không biết gọi từ đâu. Tôi nhớ, có một buổi chiều tháng 6, trời Huế âm u. Một cụ bà gần 70 tuổi, quê gốc Quảng Trị, từ chối gọi điện thoại. Bà lặng lẽ nhờ con gái trở về quê. Không một lời giải thích. Mẹ cần về, trước khi trời lên cơn. Từ ngày ấy, bà không dùng smartphone nữa. Bà chôn cái điện thoại dưới gốc mít sau vườn. Rồi mỗi sáng, bà ngồi thiền giữa sân. Không báo thức, không giờ giấc, không lý do rõ ràng. Và rồi, một tháng sau, bão mặt trời xảy ra. Vùng quê của bà mất điện 2 ngày. Nhưng bà thì không hề hoảng loạn. Bà ngồi yên. Và bà cười. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong giấc ngủ của đứa cháu bà đêm hôm ấy, nó mơ thấy mặt trời mở mắt, và một người đàn bà đội nón lá bước ra từ ánh sáng, chỉ để nói một câu: chỉ cần yên thôi, con sẽ qua được. Bạn thấy đấy, chẳng cần học Phật, chẳng cần nói về năng lượng, chẳng cần biết từ plasma nghĩa là gì. Cụ bà ấy đã kết nối. Và không ai dạy bà điều đó. Không có giáo trình, không có lời cảnh báo từ NASA, không có ứng dụng theo dõi báo mặt trời. Chỉ có một linh cảm âm thầm, một tín hiệu vô hình mà bà không diễn tả được. Chỉ biết là đến lúc rồi. Nếu bạn từng gặp ai đó sống như bà,
hãy để lại dòng, tôi từng thấy ánh sáng đó. Nhưng điều mà ít ai biết là bà không phải người duy nhất. Năm 2020, tại một tu viện nhỏ ở Lâm Đồng, một sư thầy ẩn tu đã từng viết: có những dòng ánh sáng đang đổi hướng, và nếu con không đổi bên trong, con sẽ bị quét ra ngoài. Không phải ai cũng tin. Nhưng bạn có từng để ý không? Trong những ngày trời không yên, bạn dễ cáu hơn, dễ mệt mỏi hơn, dễ thấy mọi thứ vô nghĩa. Đó không phải ngẫu nhiên. Đó là cơ thể bạn đang bắt sóng. Giống như một anten chạm vào làn sóng lạ. Bạn lẫn lộn, bạn lạc nhịp, bạn cảm thấy không còn là mình nữa. Và đây chính là điểm giao thoa giữa khoa học và linh hồn, giữa mặt trời và con người. Bạn nghĩ cơn bão đến là để phá hoại, nhưng có khi nó đến để thức tỉnh. Trong Phật giáo Tây Tạng, người ta tin rằng ánh sáng càng mạnh thì bóng tối càng lộ rõ. Bão mặt trời cũng thế. Nó không chỉ đốt cháy thiết bị, nó chiếu sáng sự rối loạn bên trong. Bạn sẽ thấy tất cả những nghi ngờ, những lo âu, những điều bạn trốn tránh bấy lâu đột nhiên hiện rõ như mặt trời rọi vào đáy giếng. Và bạn không thể giả vờ nữa. Bạn chỉ có hai lựa chọn: hoặc chạy trốn, hoặc ngồi lại với chính mình. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ chọn bấm điện thoại, họ chọn gào lên, họ chọn lướt mạng đến kiệt sức, trong khi tất cả những gì cần làm chỉ là nhắm mắt và thở. Bạn sẽ không cần thầy, không cần sách, không cần đạo, chỉ cần dám nhìn vào cái phần bạn đã né tránh bao năm. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Không phải vì cơn bão ngoài kia, mà vì cơn bão trong chính bạn sắp được soi sáng. Nhưng chẳng lẽ chỉ có một bà cụ biết trước điều đó? Chẳng lẽ chỉ những người tu hành mới cảm được tín hiệu? Hay còn một ai khác đã thấy trước từ tận năm 1999? Một người không phải nhà sư, không phải khoa học gia, không phải chuyên gia tâm linh, mà là một họa sĩ manga bình thường sống ở Nhật Bản. Và người ấy cũng từng mơ thấy mặt trời vỡ ra làm hai, ngay trước ngày 0 tháng 7 năm 2025. Ngày đó, giữa lòng Tokyo, có một người đàn bà sống lặng lẽ trong một căn hộ nhỏ sát mép đường ray. Mỗi sáng, tiếng xe lửa chạy ngang như kéo theo cả ký ức đứt gãy. Căn phòng chỉ rộng hơn 3 tấm chiếu, không có tivi, không có internet, chỉ có ánh sáng từ khung cửa mờ bụi và một chiếc bàn gỗ cũ kỹ, nơi bà ngồi vẽ. Tên bà là Ryoko Tatsuki. Không ai biết đến cái tên đó ngoài vài độc giả manga cũ kỹ những năm 90. Bà không phải nhà tiên tri, không phải học giả, không phải ai lớn lao trong thế giới này cả. Chỉ là một họa sĩ tự do từng cộng tác với vài tạp chí nhỏ. Và suốt 20 năm, bà vẽ ra tương lai trong im lặng, rồi xếp lại từng trang giấy vào một chiếc hộp gỗ. Không ai hỏi, cũng không ai tin. Nhưng bà vẫn vẽ. Như thể có ai đó đang thì thầm vào tai mình những mảnh ký ức từ một thế giới chưa tới. Và một ngày, vào cuối năm 1999, khi cả thế giới đang hoảng loạn vì cái gọi là sự cố I2K, bà mở một cuốn sổ tay, viết bằng mực đen. Chỉ một dòng, không tiêu đề, không diễn giải, chỉ là ngày 0 tháng 7 năm 2025, tai họa toàn cầu. Không ai hiểu. Bà cũng không giải thích. Và thời điểm đó, người ta cười nhạo. Tháng 7 thì làm gì có mùng không? Đó là ngày không tồn tại. Một thứ lỗi đánh máy, một trò đùa điên rồ của kẻ sống trong bóng tối. Nhưng điều mà ít ai biết là, trước khi bà viết ra cái ngày mờ ám đó, trong những cuốn truyện tranh cũ của bà, đã có những chi tiết khiến người ta bàng hoàng khi nhìn lại. Một cảnh tượng đổ nát y hệt như trận động đất Kobe năm 1995. Một công nương tóc vàng nằm giữa vũng máu, đúng hình ảnh Diana trong tai nạn Paris năm 1997. Và đáng sợ nhất, một chuỗi tranh mô tả một dịch bệnh bắt đầu từ chợ ẩm ướt, lan khắp châu Á, rồi thế giới. Với mặt nạ, vaccine, lệnh phong tỏa. Trang vẽ ấy ra đời năm 2001, gần 20 năm trước khi Covid-19 xuất hiện. Bạn có thể nói đó là sự trùng hợp. Bạn có thể không tin vào những giấc mơ. Nhưng có điều này khiến tất cả trở nên khó phủ nhận. Trong nghiên cứu mới nhất của NASA, chu kỳ hoạt động của mặt trời năm 2025 đạt đỉnh vào đúng tháng 7. Chưa hết,
năm 2025 đánh dấu đúng 11 năm kể từ chu kỳ mặt trời mạnh nhất trước đó, năm 2014. Và theo quy luật 11 năm của chu kỳ mặt trời, 2025 là thời điểm cực đại năng lượng. Vậy thì câu hỏi ở đây là, tại sao một người phụ nữ không học khoa học, không biết gì về vật lý không gian, lại viết ra tháng 7 năm 2025 từ tận năm 1999? Có thể bà ấy sai. Nhưng tại sao thời điểm ấy lại trùng khớp đến giờ người với dữ liệu khoa học hiện nay? Và tại sao bà lại gọi ngày đó là mùng không? Một ngày không nằm trong lịch, không có trên đồng hồ, không có trong bất kỳ hệ thống đếm nào của con người. Phải chăng đó là khoảng trống? Khoảng trống mà thời gian mất ý nghĩa. Khoảnh khắc khi các kết nối bị cắt đứt, điện mất, mạng mất, trái đất bị bao phủ bởi một trận mưa điện tử vô hình, và con người trở về đúng với bản thể nguyên thủy nhất, sợ hãi, bối rối và bị chia cách. Nhưng bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Sau khi những hình ảnh tiên tri của Ryoko bị lan truyền lại trên Internet vào năm 2022, một nhóm người đã lần tìm đến căn hộ cũ của bà, và điều họ phát hiện khiến ai cũng nghẹn lại. Trên tường, sau lớp giấy dán cũ, là hàng trăm trang giấy dán đè lên nhau. Mỗi tờ là một hình vẽ, một câu chữ, một cảnh tượng đổ nát, rạn nứt và ánh sáng. Ở chính giữa bức tường đó là một hình tròn đơn sơ được vẽ bằng tay, bao quanh bởi 7 vệt sáng. Trong đó có một vệt sáng bị tô đen, ngay cạnh dòng chữ viết tay bằng mực đỏ. Ngày mùng không, cánh cửa sẽ đóng lại. Không ai hiểu, và cũng không còn ai để hỏi. Vì Ryoko đã mất năm 2017 trong một tai nạn đuối nước gần bờ biển Aomori. Không ai biết vì sao bà ra biển một mình hôm đó. Không ai biết vì sao trong tay bà, khi vớt lên, vẫn còn nắm chặt một trang giấy. Trang cuối cùng của cuốn sổ tiên tri. Nét chữ nhoẻn nước nhưng vẫn đọc được 3 từ. Đã đến lúc. Bạn có thể không tin. Bạn có thể nghĩ tất cả chỉ là trùng hợp. Một chuỗi tưởng tượng được thêu dệt nên từ sự mê tín và sợ hãi. Nhưng hãy tự hỏi mình. Nếu một người phụ nữ vô danh, sống trong cô độc, không có quyền lực, không có khán giả, vẫn âm thầm vẽ ra từng sự kiện của thế giới, gần như chính xác từng mảnh, thì liệu những gì bà viết về ngày mùng không có thực sự là mộng tưởng? Hay đó là lời cảnh báo cuối cùng, trước khi thế giới bước qua một ngưỡng không thể quay đầu? Vì biết đâu, ngày mai không đến. Và nếu vậy, hôm nay bạn sẽ sống như thế nào? Có bao giờ bạn cảm thấy như có một điều gì đó rất lớn sắp xảy ra, nhưng không ai nói rõ nó là gì cả? Cứ như thể vũ trụ đang thì thầm. Một thứ âm thanh không phát ra tiếng. Một nhịp rung lặng lẽ len lỏi vào từng tế bào. Tháng 6 năm nay, một cậu bé 9 tuổi ở Bình Dương thức dậy giữa đêm. Toát mồ hôi, không dám bật đèn. Mẹ nó kể, nó không nói gì, chỉ ngồi lặng nhìn lên trần nhà. Sáng hôm sau, nó lôi tập vẽ ra, hí hoáy một hồi rồi đẩy qua cho mẹ. Một hình vẽ nguệch ngoạc, nhưng lạ lắm. Một quả cầu lửa to giữa trang giấy. Bên dưới là sóng cao như tòa nhà, người chạy tán loạn. Và phía trên là những chữ run rẩy. Mặt trời nổ, nước ập vô, người chìm mất. Bà mẹ tưởng con xem hoạt hình nhiều quá. Nhưng 3 ngày sau, bà bắt gặp nó đứng ngoài sân, nhìn trời như bị thôi miên. Miệng lẩm bẩm một câu duy nhất. Nó tới rồi. Bạn sẽ nghĩ đó chỉ là trí tưởng tượng của trẻ con. Nhưng điều mà ít ai biết là trên khắp Việt Nam, những tháng gần đây, có tới hàng trăm trẻ em cùng mô tả một giấc mơ tương tự. Một mặt trời bể, một cơn sóng không tên, và một bầu trời vỡ vụn như gương. Câu hỏi là, tại sao lại có sự trùng lặp như vậy? Và tại sao người lớn cũng bắt đầu cảm thấy bất an cùng một thời điểm? Từ các bãi biển miền Trung, hàng loạt cá ông lụy bờ, dù không có bão. Tại Đà Nẵng, tháng trước, dân làng phát hiện hơn 200 con dơi rơi xuống giữa trưa. Không ai dám ăn, không ai dám nhặt, chỉ biết thắp nhang rồi vái lạy vì nó kỳ quá. Và điều khiến các nhà khí tượng đau đầu là không có hiện tượng thời tiết bất thường nào vào ngày hôm đó cả. Thức tỉnh có lẽ không bắt đầu từ tri thức, mà từ nỗi lo vô hình, âm ỉ. Cái cảm giác mà người xưa gọi là linh cảm tổ tiên, hay trong ngôn ngữ hiện đại là rung động đồng bộ. Nikola Tesla từng nói, muốn hiểu vũ trụ, hãy nghĩ đến năng lượng, tần số và rung động.
Thế giới vật lý gọi đó là cộng hưởng, nhưng các nhà thần học Ai Cập cổ thì gọi nó là cánh cửa vàng. Khi mặt trời, trái đất và trái tim con người đồng trục, sẽ sinh ra một nhịp xoay mới, và nếu người không kịp thích nghi, sẽ bị cuốn văng khỏi chu kỳ của sự sống. Trong kinh Kalachakra của Phật giáo Tây Tạng, cũng từng nhắc đến thời điểm chu kỳ thứ 10. Khi mặt trời đổi hướng, tần số não người sẽ chuyển từ beta sang theta, và người nào chưa dọn sạch nghiệp tâm sẽ không thể nhận ra ánh sáng thật sự khi nó đến. Bạn có thể nói đó là huyễn hoặc, nhưng có một điều đang diễn ra âm thầm. Kể từ đầu năm 2025, các trung tâm tâm linh trên khắp thế giới, từ Kyoto đến Chiang Mai, từ Ấn Độ đến Tây Nguyên Việt Nam, tăng đột biến số người đến thiền, nhập thất hoặc đơn giản chỉ để tìm chút yên lặng. Một bậc thầy già ở Lâm Đồng nói với tôi, con người không sợ biến cố, họ sợ không hiểu vì sao mình lại thấy bất an. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Vì nếu sự thức tỉnh ấy là thật, nó không phải là cuộc chiến vũ khí, không phải thiên tai vật lý, mà là cuộc gọi tâm linh, một lời mời để bước vào chiều không gian khác, nơi mọi thứ không đo bằng ngày tháng, mà đo bằng tần số của chính bạn. Và nếu bạn từ chối, không phải vì bạn xấu, mà vì bạn quá bận rộn với những tín hiệu giả, với tiếng ồn của tin tức, drama và những cuộc đối thoại không thật. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Tôi từng phỏng vấn một nhà khoa học trẻ ở Đại học Bách Khoa, người chuyên nghiên cứu về bão từ và điện tử sinh học. Anh kể rằng cơ thể người cũng phát ra tần số, và trong những ngày có bão mặt trời mạnh, tỷ lệ người bị rối loạn cảm xúc, mơ thấy ác mộng và suy sụp tăng cao gấp 3 lần. Tôi hỏi, có cách nào chống lại không? Anh chỉ cười. Không, nhưng có cách để điều chỉnh. Điều chỉnh cái gì? Tâm mình, và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi tôi kể chuyện về cậu bé Bình Dương cho anh im lặng rất lâu, rồi lục trong túi, lấy ra một cuốn sổ tay. Trang đầu tiên là một hình vẽ giống hệt mặt trời nổ, với chú thích bên dưới. Mơ lúc 5 giờ sáng, ngày 1 tháng 6, tiếng vang dội và im lặng tuyệt đối. Tôi hỏi, anh mơ à? Anh gật, và tôi không phải người duy nhất. Có thể tất cả chỉ là trùng hợp. Có thể đó là hiệu ứng tâm lý tập thể. Có thể chúng ta đang thổi phồng một thứ bình thường lên thành bi kịch. Nhưng cũng có thể, đây là thời điểm quan trọng nhất trong lịch sử rung động nhân loại. Và nếu bạn nghe được điều này, có lẽ bạn không ngẫu nhiên ở đây. Bạn được mời gọi. Không để sợ. Có một nghịch lý rất lặng lẽ nhưng cực kỳ nguy hiểm. Người ta thường không thay đổi khi mọi thứ còn đang vận hành trơn tru. Chỉ đến khi một điều gì đó gãy đổ mới chợt bừng tỉnh. Nhưng đôi khi bạn tỉnh lại thì đã quá trễ. Một người đàn ông ở Tây Ninh, ngoài 50 tuổi, từng khoe với tôi cái hầm trú ẩn ông đào suốt 5 năm. Tường dày 3 lớp, máy phát điện riêng, gạo tích đủ dùng 10 tháng. Ông tin rằng vào một ngày không xa, thế giới sẽ lâm vào hỗn loạn. Ông theo dõi mọi loại tiên tri trên mạng. Ông dán bản đồ mặt trời, đường đi của sao thủy, thậm chí lưu cả giấc mơ của một đứa bé ở Nhật. Ông nghĩ chỉ cần chuẩn bị đủ, sẽ sống sót. Nhưng có một điều ông không bao giờ làm được, là ngồi yên 10 phút để thở sâu. Tôi hỏi ông, sao bác không thử thiền một chút, tập kết nối với bản thân? Ông lắc đầu. Tôi không chịu nổi sự yên tĩnh, nó làm tôi thấy bất an. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Dù chuẩn bị kỹ đến đâu, ông vẫn sống trong hoảng loạn. Một tiếng động nhỏ cũng khiến ông mở mắt giữa đêm. Một bài báo giả cũng khiến ông bỏ bữa suốt 2 ngày. Một cái chớp đèn của điện thoại cũng khiến ông nghĩ là dấu hiệu vũ trụ. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ tưởng rằng sự kiện vũ trụ là lời cảnh báo để chạy trốn. Nhưng thực chất, nó là lời gọi để quay vào bên trong, để kiểm tra lại chính mình, để xem, khi không còn Internet, không còn điện thoại, không còn kế hoạch cho tương lai, bạn còn lại gì? Chúng ta sống trong một thời đại mà con người không chết vì thiếu thông tin, mà vì ngộp trong quá nhiều cảnh báo. Bạn lướt tin, thấy một tai nạn. Bạn kéo xuống, lại thấy tin chiến tranh. Bạn chưa kịp chớp mắt, đã đọc đến động đất, sóng thần, tiên tri, tận thế. Rồi lại click tiếp vào một video. Và một cái nữa.
Đó là thứ tâm lý được gọi tên là doom scrolling. Một kiểu nghiện, nhưng không phải nghiện dopamine của niềm vui, mà nghiện cortisol của lo âu. Bạn càng xem, bạn càng hoảng. Bạn càng hoảng, bạn càng không dứt ra được. Vì, một phần trong bạn cảm thấy mình có quyền được lo sợ. Nhưng điều mà ít ai biết là nỗi sợ được lặp lại quá nhiều sẽ trở thành sự mê tín ngụy tạo. Bạn không còn phân biệt được đâu là trực giác, đâu là ảo giác được nhào nặn bởi những dòng tin ẩn dụ, tiêu đề giật gân và giọng đọc rền rĩ. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì khi bạn lệ thuộc vào những tiên tri từ bên ngoài, bạn sẽ quên lắng nghe những cảnh báo từ chính tâm mình. Bạn sẽ quên mất lần cuối cùng bạn thực sự cảm nhận thế giới. Không qua màn hình điện thoại, không qua video cắt ghép, mà qua một ánh nhìn, một hơi thở, một nhịp tim. Người đàn ông ở Tây Ninh cuối cùng cũng nhận ra điều ấy. Một buổi sáng, ông mở cửa hầm, bước ra sau một cơn mưa. Lần đầu tiên sau nhiều năm, ông ngồi xuống, tay trần đặt lên đất. Ông kể lại, lúc đó, tôi nghe tiếng chim, mùi lá ướt và ánh nắng xuyên qua kẽ mây. Tôi thấy mình chưa từng sống. Mọi chuyện tưởng như kết thúc cho đến khi ông phát hiện mình mắc bệnh tim. Không phải vì thiếu thuốc, mà vì thiếu kết nối thật sự với chính mình suốt quá lâu. Ông từng nghĩ mất điện, mất mạng, mất tiền mới là khủng hoảng. Nhưng rồi ông thốt lên một câu mà tôi không bao giờ quên. Cái mất lớn nhất là mất chính mình mà không hề hay biết. Và đó mới là khủng hoảng thật sự. Không phải mất Internet, mà là mất kết nối với chính mình. Vậy, nếu hôm nay là ngày cuối cùng trước khi mặt trời rung chuyển, bạn sẽ sống ra sao? Sẽ tiếp tục lướt những dòng tin cảnh báo để thấy mình đang cập nhật? Hay sẽ ngồi xuống, im lặng và hỏi chính mình một câu: tôi có đang sống hay chỉ đang chạy? Bởi vì trong mọi cơn biến động, không phải người chuẩn bị nhiều nhất sống sót, mà là người vững tâm nhất, người có thể nghe tiếng mình giữa tiếng ồn vũ trụ. Bạn có từng nghĩ kỷ luật là một thứ khô khan, là ép mình vào khuôn khổ, là mất tự do? Nhưng điều mà ít ai để ý là những người có tự do nội tâm lớn nhất lại là những người kỷ luật nhất. Một nghịch lý, nhưng là sự thật. Và đôi khi, đó là chìa khóa duy nhất giúp họ không sụp đổ giữa muôn vàn biến động đang đến gần. Ở ngoại ô thành phố Huế, có một cụ ông 78 tuổi, sống trong một căn nhà nhỏ lợp mái tranh, không tivi, không smartphone, không cả đồng hồ báo thức. Nhưng sáng nào, cụ cũng thức dậy đúng 4 giờ. Không ai nhắc, không ai ép, không một tiếng chuông nào. Chỉ có tiếng gào và sự tỉnh thức từ bên trong. Cụ quét sân, đun nước, pha trà. Mỗi cử động chậm rãi như thể cụ đang trò chuyện với từng nhịp thở. Không cần biết hôm nay là thứ mấy, có tin tức gì mới, hay AI nào vừa tiên đoán tận thế. Tôi hỏi cụ, sao cụ không sợ mấy cái tiên tri, thảm họa thiên tai, chiến tranh đang lan tràn trên mạng? Cụ nhìn tôi, cười chậm rãi. Tôi sống như thể hôm nay là ngày cuối, mà cũng là ngày đầu. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong khi hàng triệu người cắm cúi vào điện thoại để tìm một giải pháp mới, một cảnh báo mới, một phép màu công nghệ hay thần chú tâm linh, thì cụ lặng lẽ đi bộ ra bờ ao, nhúng tay vào nước, nhìn trời, rồi nhắm mắt lại. Chỉ vậy, và điều kỳ lạ là không có gì xảy ra cả. Nhưng cũng chính vì vậy, nên mọi thứ bên trong cụ được chữa lành. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ đi tìm giải pháp ở bên ngoài. Một app thiền, một khóa học chữa lành, một clip nói về từ trường trái đất. Nhưng họ quên mất, mọi hành vi tâm linh thật sự đều bắt đầu bằng những điều bình thường nhất. Thức dậy đúng giờ là một hành vi tâm linh. Ăn trong chánh niệm là một hành vi tâm linh. Tắt máy lúc cần cũng là một hành vi tâm linh. Bạn không cần một tôn giáo mới. Bạn không cần một công cụ kỹ thuật số. Bạn chỉ cần bước chậm lại và sống thật. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì kỷ luật không phải là hình phạt. Nó là cánh cổng dẫn đến tự do nội tại. Và tự do nội tại là thứ duy nhất không ai có thể lấy mất, kể cả vũ trụ có rung chuyển đến đâu. Từ câu chuyện của cụ ông ở Huế, chúng ta đến với một hành trình khác, nơi giải pháp không phải là cách thoát hiểm, mà là cách sống sao cho không còn cần thoát hiểm nữa. Một cậu bé ở Sài Gòn, mới 13 tuổi, từng viết vào nhật ký mỗi sáng một điều biết ơn.
Có hôm em viết: hôm nay, con biết ơn vì được ăn cơm với mẹ. Có hôm, con biết ơn vì mưa rơi, con nghe được tiếng nước gõ vào lá chuối. Bạn sẽ nghĩ những điều đó thì có gì đặc biệt. Nhưng bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. 3 tháng sau, mẹ em mắc bệnh nặng. Gia đình chao đảo. Tiền bạc cạn kiệt. Cả nhà chuyển về quê ngoại, sống nhờ vào mảnh đất nhỏ và mấy luống rau. Cậu bé ấy là người bình tĩnh nhất. Vẫn viết mỗi sáng, vẫn cười, vẫn ôm mẹ và nói: hôm nay, con biết ơn vì được nhìn thấy mẹ còn thở. Và rồi, như một phép màu, mẹ em dần hồi phục. Không phải vì thuốc quý, không phải vì bác sĩ giỏi, mà vì một sức mạnh vô hình đã giúp cả nhà không buông xuôi. Sức mạnh ấy đến từ thói quen thầm lặng, như kháng thể bảo vệ tâm trí trước mọi đổ vỡ. Bạn thấy đấy, chỉ cần 3 phút thiền buổi sáng, một lời cảm ơn mỗi tối, một khoảnh khắc ngồi yên trước khi ngủ. Không cần nhiều, nhưng làm mỗi ngày. Nó trở thành cột sống tinh thần, vững như đá giữa biển động. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Người cha của cậu bé ấy từng là một người nghiện điện thoại, mê thuyết âm mưu và thường xuyên cáu gắt vô cớ. Sau khi thấy con trai kiên trì viết nhật ký biết ơn suốt 1 năm, ông gấp điện thoại lại lần đầu tiên sau 10 năm. Và ông ngồi xuống, đối diện với chính mình, bằng sự im lặng và giọt nước mắt đầu tiên sau rất lâu. Vậy nếu không có cơn bão nào xảy ra, nếu không có ngày tận thế, không có sụp đổ, không có lệnh sơ tán, thì liệu bạn có dám thay đổi như thể đó là cơ hội cuối cùng không? Bởi vì ánh sáng bên trong bạn không bao giờ phụ thuộc vào chuyện gì đang xảy ra ngoài kia. Nó chỉ cần bạn nhìn vào nó một lần, thật sự. Và khi bạn đủ kỷ luật để làm điều ấy mỗi ngày, bạn không cần chờ thảm họa nữa. Bởi vì bạn đã tỉnh rồi. Có lẽ mặt trời chưa bao giờ biến mất. Chỉ là đôi khi ta quên mất cách nhìn lên bầu trời. Cũng giống như những lời tiên tri, chúng không phải để gieo rắc sợ hãi, càng không phải để dự báo ngày tận thế. Chúng chỉ là một tấm gương. Một tấm gương lặng lẽ phản chiếu linh hồn đang ngủ quên trong nhịp sống vội vàng này. Và nếu bạn đã đi cùng chúng tôi đến đây, có lẽ bạn cũng từng nghe một hồi chuông vang lên trong lòng mình. Không lớn, không ồn ào, nhưng đủ để khiến bạn dừng lại một chút và tự hỏi: nếu hôm nay mất sóng, mất điện, mất cả Internet, tôi có còn tìm thấy ánh sáng bên trong không? Ánh sáng ấy chưa từng đến từ một sự kiện vũ trụ, chưa từng nằm trong dự báo của một nhà tiên tri nào. Nó đến từ cách bạn mở mắt mỗi sáng, từ cách bạn thở sâu một lần trước khi nói, từ cách bạn đặt tay lên tim mình và chọn sống sâu sắc hơn, dù chỉ 1 phút. Nếu câu hỏi này làm bạn dừng lại 1 phút, hãy viết xuống: tôi đã bắt đầu. Và nếu bạn từng thấy mình đâu đó trong câu chuyện này, hãy comment tôi cũng vậy, để chúng ta biết rằng mình không cô đơn trên hành trình thức tỉnh. Nếu bạn thấy video này ý nghĩa, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ để lan tỏa tinh hoa triết lý đến nhiều người hơn nữa. Bởi vì chúng ta không chỉ cần thêm thông tin, chúng ta cần thêm người cùng nhau tỉnh thức. Và hành trình thật sự không bắt đầu bằng một vụ nổ, mà bắt đầu từ khoảnh khắc bạn chọn nhìn lại chính mình, lặng lẽ nhưng rất thật.